Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video cũng rất là đặc biệt. Đó chính là đầu National model là NVBS1. Lúc trước tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu NVFS1. Đó chính là model S với S đầu tiên của hãng National, sau này đổi thành Panasonic. Còn đây chính là model NVBS1. Đây chính là đầu BS đầu tiên của hãng National. Chức năng BS còn được gọi là chức năng truyền hình vệ tinh. Thì BS là một trong những cái đặc tính rất là nổi trội của đầu VHS. Đầu NVBS1 này được xây dựng trên cơ sở của đầu NVFS1. Nó chỉ thêm cái phần mạch BS ở phía trên thôi, chứ phần phía dưới của nó hoàn toàn giống như là máy NVFS1. Do đây là model BS đầu tiên cho nên là giá thành của nó khá là cao. Thì giá năm 1987 đó chính là 250.000 yên, một cái giá rất là cao ha. Nếu như mà chúng ta so với lại cái tỷ giá yên bây giờ đó thì chúng ta đổ qua tiền Việt thì nó sẽ là 55 triệu. Thì cái đầu NVFS1 nó là 208.000 yên, còn đầu NVBS1 này là 250.000 yên ha. Máy này có một đặc tính rất là nổi trội, đó chính là BS. BS tức là tính năng truyền hình vệ tinh. Và do máy này được xây dựng trên cơ sở là máy NVFS1 cho nên là nó sẽ là có đặc tính là S với S. Và đối với những máy S với S ở đầu, chúng ta thấy là cái logo này được thể hiện rất là rõ ha. Và máy này được sản xuất vào năm 1987. Máy này thuộc cái nhãn hàng Mark của National. Thì những cái đầu VHS nào mà có gắn cái chữ là Mark như thế này là chúng ta thấy là những cái đầu rất là chất lượng. Máy này có hi-fi và có tính năng là BS nè. Và cái máy này ra đời trong cái khoảng thời gian là Olympic Game năm 1988. Lúc trước tôi đã giới thiệu cho các bạn về cái nhãn hàng Mark này. Thì Mark chính là một trong những cái thương hiệu rất là nổi tiếng của National. Những cái đầu Mark luôn là những cái đầu được thiết kế rất là kỹ lưỡng và chất lượng. Ngoài ra thì Mark này nó còn có một cái đặc tính, đó chính là hi-fi GT4W. GT4W đó chính là Gold Technology. Âm thanh hi-fi của những máy GT4 này rất là hay. Máy này được sử dụng 4 head, dùng để tăng chất lượng video ở chế độ short và slow motion. Ngoài ra cái máy này có chất lượng cao và sử dụng đầu từ xóa bay phục vụ cho chức năng edit. Máy này còn có tính năng là VISS, tức là tự động dò tìm cái chỉ số trên băng. Và cái tính năng BS tức là truyền hình vệ tinh. Đối với lại máy NVFS1 thì chúng ta thấy là cái mặt đèn quắt của nó là màu trắng xanh. Còn đối với BS1 này thì chúng ta thấy là đèn quắt của nó là màu vàng, rất là đẹp. Và đây chính là cái nút để mở cửa ben, bây giờ chúng ta sẽ mở ra. Phần dưới của máy nó giống với lại thiết kế của máy NVFS1. Phần cửa ben của máy sẽ có những nút vận hành băng cơ bản ha, nút play, hai nút tua băng, nút stop, nút tạm dừng. Đây chính là các nút video và TV. Đây chính là cái nút nhấn dùng để chọn âm thanh ngõ ra. Đây chính là các nút dùng để thực hiện chức năng là ghi nè, insert và lồng tiếng. Đây chính là cái phím dùng để thực hiện chức năng timer hẹn giờ và chọn kênh. Đây chính là volume để chỉnh âm lượng headphone. Đây chính là hai biến trở dùng để chỉnh tracking. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh độ sắc nét của hình. Và đây chính là một số những cái công tắc dùng để thiết lập những chế độ khác, chẳng hạn như là S và S, chúng ta có thể là gạt on hoặc off. Rồi đây chính là chế độ hiển thị đèn tia, có thể là hiển thị mức tracking, mức âm thanh, hoặc là chúng ta có thể là tắt. Đây chính là cái ngõ dùng để chọn ngõ vào. Và đây chính là nút nhấn dùng để kích hoạt timer. Đây chính là phần cửa nạp băng. Và đối với những máy National để khỏi, chúng ta thấy là ở cửa băng thì mỗi máy sẽ có một cái số series để dễ quản lý. Đây chính là hai đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng hoặc là chỉ thị mức tracking. Và đây chính là hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh mức âm lượng khi mà chúng ta ghi băng. Đây chính là mặt đồng hồ quắt dùng để hiển thị timer và counter. Và mặt đèn quắt này được thiết kế là sáng màu vàng ha. Thì chẳng qua là họ thêm một cái tấm lọc màu vào mà thôi, chứ nguyên bản của nó là màu trắng xanh. Và chúng ta thấy là cái đèn timer của đây đang chớp là năm 87 ha, năm 1987. Điểm nhấn của máy, cái mà tạo nên giá trị của máy này đó chính là cái phần BS. Đối với những máy BS đời đầu, chúng ta thấy là cái phần mạch BS này nó sẽ đặt ở phía trên. Thì cái thiết kế này sau này nó cũng giống với lại của máy Hitachi ha. Máy Hitachi cái model BS đời đầu nó cũng được thiết kế như vậy. Thì đến những cái thời đại mới thì cái mạch BS họ mới tích hợp đặt ở cái đáy của máy.
Thì do máy này là một trong những cái đầu BS đầu tiên, cho nên thiết kế của nó khá là to ha, tại vì nó có cái phần mạch BS ở phía trên. Và chức năng BS này nó chỉ hoạt động mà khi chúng ta để cái công tắc chọn ngõ vào là tuner mà thôi. Còn nếu mà chúng ta để là play in hoặc là S video thì nó sẽ không sáng cái đèn BS ha. Cái phần mạch BS này nó sẽ không được kích hoạt. Tuy nhiên nếu mà chúng ta chọn là tuner và chúng ta chọn kênh nè, thì là cái BS nó sẽ được kích hoạt ha. Đây chính là con số để chỉ thị kênh của BS. Và phần BS này nó sẽ có hai nút nhấn ha. Đây chính là cái nút dùng để chọn audio ở phía sau, phần rear. Và đây chính là nút nhấn dùng để chọn TV hoặc là S. Model NVBS1 này là một trong những model mà hiện nay trở nên cực kỳ hiếm và được các dân chơi trên toàn thế giới được săn rất là nhiều. Đây chính là phía sau của máy. Phần trên này chính là phần BS. Đối với những máy BS đời đầu, chúng ta thấy là những cái jack cắm BS của nó rất là đơn giản, nó không phức tạp như là những cái máy đời sau. Đây chính là jack cắm anten. Đây chính là hai ngõ audio. Đây chính là công tắc BS converter. Và đây chính là jack cắm AGC. Rất là đơn giản so với những máy đời sau. Còn phần dưới thì hoàn toàn giống như mặt sau của máy NVFS1. Đây là phần jack cắm AV. Và đây chính là jack cắm anten. Đây chính là cái jack cắm AV video và audio. Audio và video đều có in và out. Bởi vì máy này là S với S cho nên là nó sẽ có hai ngõ S video, một ngõ in và một ngõ out. Và đây chính là các ngõ cắm anten VHF và UHF. Phía trên đó chính là phần mạch BS của máy. Và phần mạch BS này được đặt trong một cái hộp để chống nhiễu ha. Bây giờ chúng ta sẽ mở cái hộp ra xem cấu trúc của nó như thế nào. Đây chính là phần mạch BS và chúng ta thấy là thiết kế của nó rất là phức tạp. Phần mạch BS được điều khiển bởi cái con vi điều khiển của NEC ha, có tên là D75206. Đây chính là những con sò ổn áp của mạch BS. Và phần mạch xử lý analog của nó cũng rất là phức tạp. Đặc biệt ở những cái mạch BS là nó sẽ có những con chip dùng để xử lý âm thanh audio BCM. Và máy này sử dụng hai con ha. Đây chính là phần cái jack cắm của mạch BS. Và đây chính là cái hộp kênh ha. Cái hộp kênh này có tác dụng là xử lý cái tín hiệu anten parabol. Và đây chính là một cái con sò ổn áp khác sử dụng cho cái mạch BS này. Đối với cái mạch BS này chúng ta thấy là nó chống nhiễu rất là tốt ha, nó được đặt trong một cái vỏ bằng kim loại và sau đó là đưa ra tín hiệu ra ngoài bằng những cái cọc như thế này, những cái cọc tín hiệu. Và đây cũng vậy nữa. Đây chính là phần BS và phần BS này có thể tháo rời ra được. Phần máy phía dưới này hoàn toàn giống với lại máy NVFS1. Đây chính là phần dàn cơ, phần tấm mạch xử lý chính và đây chính là khối nguồn. Máy này có sử dụng đến hai nguồn, đó chính là nguồn xung và nguồn tăng phô. Nguồn xung này dùng để cấp nguồn cho mạch điều khiển hệ thống servo, motor và mạch video. Đây chính là nguồn tăng phô. Nguồn tăng phô này dùng để cấp nguồn cho mạch audio.
Tại vì máy này là sử dụng công nghệ Hi-Fi GT4 cho nên là nguồn audio nó sẽ dùng riêng biệt so với lại nguồn chính. Sở dĩ họ phải làm như vậy là để giảm nhiễu ha, giúp cho phần tiếng audio sẽ được sạch hơn. Đây chính là dàn cơ của máy. Máy này sử dụng dàn cơ loại G đời đầu. Ở cái đời đầu thì dàn cơ này chạy rất là bền, rất êm và rất tốt, ít rủi ro. Nhưng mà đến thời sau này thì họ ra những cái biến thể sau, sử dụng trong những cái máy NV BS900, FS900, rồi F55, vân vân. Thì những cái biến thể đó sử dụng rất là kém ha, chạy rất là nhiều rủi ro hay bị sai cơ. Còn cái loại đời đầu này sử dụng rất là tốt. Và chúng ta thấy là cái phần trống từ này sẽ được che bằng một tấm cover. Cái tấm này có tác dụng là chống nhiễu. Trên đây có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm đó là một cặp SB, một cặp LB, rồi một cặp Hi-Fi và một mép từ dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit. Nếu không có phần BF phía trên thì máy này nó vẫn hoạt động riêng lẻ như một cái đầu SVS thông thường ha. Bây giờ tôi sẽ cho thử một băng chúng ta xem cái dàn cơ nó chạy như thế nào. Máy nước băng rất là êm. Giờ tôi sẽ thử chức năng là tua băng nè. Là stop. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play nè. Khi bấm nút play thì hai kẹp loading mới đưa lên. Bây giờ tôi sẽ bấm eject lấy băng ra nè. Dàn cơ loại G đời đầu này chạy rất là êm. Đây chính là phần mặt dưới của máy. Đây chính là phần mặt dùng để xử lý tín hiệu S và S video. Và đây chính là bộ lọc computer. Đối với máy S và S thì bộ lọc computer là một cái phần tử rất là quan trọng. Nó dùng để phân tách tín hiệu Y và tín hiệu C ra từ tín hiệu composite. Đây chính là hai sò ổn áp và hai sò này được bắt trong một cái tấm nhôm để tản nhiệt như vậy. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu S và S. Giờ tôi sẽ mở cái tấm mạch này lên. Do máy này là đời đầu cho nên là nó sử dụng rất nhiều linh kiện analog. Do máy này là dạng máy S và S đời đầu cho nên là chúng ta thấy là cái cấu trúc nó khá phức tạp. Phần xử lý tín hiệu S và S thì chúng ta thấy là toàn là dùng linh kiện analog. Thì sau này thì đến những cái thời máy đời sau thì là cái mạch này nó sẽ được tích hợp lại một cái tấm mạch nhỏ, chứ nó không phức tạp như vậy. Đây chúng ta thấy là toàn linh kiện analog mà thôi, nó không có sự can thiệp của kỹ thuật số. Và đây chính là cái loại dàn cơ loại G đời đầu. Cái cấu trúc của nó khá là phức tạp, rất là nhiều cam và bánh răng. Tuy nó phức tạp nhưng mà cái tác dụng của nó tôi thấy nó cũng bình thường thôi, cũng chẳng có gì đặc biệt. Vào cũng trong cùng thời kỳ này nhưng mà cái dàn cơ của Mitsubishi và Victor nó đơn giản nhưng mà chạy hiệu quả hơn. Còn cái loại dàn cơ loại G này thì là nó rất là dễ bị sai cơ ha. Tuy nhiên cái loại đời đầu này dùng ok. Chỉ đến khi những cái thời đời sau chẳng hạn như là NVBS900, NVFS900, rồi F55 hoặc là F500 vân vân thì nó chạy rất là kém và hay bị sai cơ, rủi ro nhiều. Lúc trước thì tôi đã có một cái chuỗi clip để nói về cách canh chỉnh và sắp xếp bánh răng cho cái dàn cơ loại này thì các bạn có thể tham khảo ha. Ở đây tôi xin phép là không đề cập đến nữa. Hiện nay chức năng BS thì chúng ta sẽ không dùng đến, tại vì cái hệ thống BS này nó cần phải có anten chảo parabol và một số những thiết bị khác, cho nên là nó khó sử dụng ha. Vì vậy cho nên ở đây tôi sẽ test cho các bạn về cái chức năng mà VHS mà thôi. Còn cái phần BS này chúng ta sẽ không đụng đến ha.
Ở đây tôi có sẵn một tấm băng S vs S. Thì khi tôi cho tấm băng này vào thì cái biểu tượng S vs S nó sẽ sáng lên nè. Giờ tôi sẽ bấm nút play. Chúng ta thấy là hình ảnh rất là đẹp các bạn, và âm thanh hi-fi nghe rất là hay. Bây giờ tôi sẽ thử bấm nút tạm dừng xem chất lượng như thế nào ha. Khi mà tôi bấm tạm dừng thì hình hoàn toàn đứng yên, chất lượng rất là tốt. Bây giờ tôi bấm play trở lại nè. Và bây giờ chính là tua nhanh thôi. Hình ảnh rất tốt. Bây giờ tôi thử chức năng tua nhanh này. Hình ảnh rất là tốt các bạn, rất là ít sọc ha. Bây giờ chính là tua ngược. Hình ảnh rất là tốt, âm thanh cực kỳ hay. Bây giờ tôi sẽ bấm reset để lấy băng ra. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Nasanan model là NV-BS1. Đây chính là đầu BS đầu tiên của hãng Nasanan. Nó được xây dựng trên cơ sở của đầu NV-FS1. Đây là một đầu rất là chất lượng, một đầu S vs S. Âm thanh hi-fi nghe rất hay, hình ảnh rất là đẹp. Và hiện nay thì cái đầu này trở nên ngày càng quý hiếm, cho nên là những cái dân chơi trên toàn thế giới thì đang săn cái đầu này rất là nhiều. Lần sau thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số những model đầu video khác hay hơn, hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.